Hello các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với nội dung tiếp theo của mình. Bây giờ mình đang ở trong rừng, vừa mới hết giãn cách xong là phải đi rừng ngay. Tại vì 3 tháng ở nhà rất là buồn luôn ấy. Thôi bây giờ, đây là cái loài động vật đầu tiên mà mình tìm thấy trong cái buổi tối đầu tiên sau giãn cách này. Cái loài động vật này cực kỳ đặc biệt luôn. Đây là một loại thằn lằn bay, lộn, tắc kè bay chứ. Ở trong tên tiếng Anh thì nó gọi là Flying Gecko, tức là tắc kè bay hả? Các bạn xem phim Avatar đó, các bạn sẽ thấy cái loài thằn lằn này nó có những cái đặc điểm giống như mấy cái con rồng bay ở trong Avatar nè, cho các bạn coi nhé. Đây là một con chưa trưởng thành, không biết là cái cánh của nó có sặc sỡ không, nhưng mà đây là một loài nhìn nó rất là cổ đại á. Này cho các bạn coi này, bình thường ấy cái cánh này á, ở Việt Nam hình như là có 2 hay là 3 loài tắc kè bay á. Có loài ở trên Lâm Đồng mình thấy thì cái cánh bên trong này nó màu vàng, nhưng mà cái loài này thì cánh nó màu cam này, các bạn thấy không? Bên dưới cánh nó màu cam, còn ở phía bên trên lưng á thì nó sẽ có cái màu xanh như thế này. Nó sẽ có những cái màu xanh chấm xanh ở trên cơ thể này. Đó. Cái loài này thì nó có thể bay được luôn. Bay ở đây không phải là đập cánh để bay đâu nha, mà là ví dụ như là chạy thẳng lên trên thân cây, xong rồi là buông cánh ra bay sang cây khác, hoặc là bay sang lá khác, xong rồi nó sẽ di chuyển sang cây khác. Cái loài này nó hoạt động vào ban ngày bình thường á. Ở dưới cổ nó sẽ có một cái yếm. Tại vì cái bạn thằn lằn này đang còn nhỏ lắm nên là mình không có vạch cái yếm để cho các bạn coi được. Nhưng mà thôi để dịp khác đi, hoặc là lát nữa mình mà đi mình mà thấy bạn nào lớn mình dang cái cánh ra cho các bạn coi thì các bạn sẽ thấy nó đặc biệt hơn. Đây nè, đó, cái cánh này các bạn thấy không? Các bạn ấy có một cái bụng màu vàng nha, còn cái phần mà da ở bên dưới cánh thì nó có màu cam nè, các bạn thấy không? Nhìn rất là cổ đại, nhìn rất là đặc biệt đúng không? Đẹp ha. Ok, thôi bây giờ mình sẽ đi tiếp. Bây giờ đang là mấy giờ đây ta? Hôm nay đi rất là muộn, bây giờ là 11 giờ 30 phút rồi. Mà bây giờ bắt đầu mới đi vào cái đoạn rừng này nè. Lát nữa còn đi xuống suối nữa. Hy vọng tối nay sẽ tìm được nhiều loài động vật cho các bạn coi. Hôm nay mưa rất là lớn, nước từ trên thượng nguồn đổ xuống. Ok, vậy ha. Tạm biệt bạn Tân Lân. Như mọi người đã biết thì đây là anh Trung, còn anh đằng trước là anh Sĩ. Anh Sĩ thì lần trước cũng có đi, hay đi lắm, nhưng mà tại vì không có cameraman nên là toàn nhờ anh Sĩ cầm máy. Anh Trung thì chắc ai cũng biết rồi. Bên này có một con rắn nước, anh Trung vừa mới nhìn thấy. Nhìn thấy cái đầu nó lên không? Khoan, em chưa thấy. Ngay chỗ cái que khô mà gãy khúc nằm đầu ngược lại. Rồi em thấy con rắn hoa cỏ. Để em đặt gần cơ. Cái đoạn này nó là một cái đoạn mà nước nó ngập sấp. Và phía bên kia là suối. Ê, đừng có lặn nha. Đây, nó lặn xuống rồi. Con rắn này các bạn thường gặp, các bạn hay hỏi ở trên nhận dạng rắn độc ấy. Ây da, nhìn thì giống như rắn hoa cỏ cổ đỏ nhưng mà không phải hoa cỏ cổ đỏ. Cái loài này thì cái phần hoa văn ở trên cơ thể thì nó cũng giống như hoa cỏ cổ đỏ, nhưng mà cái phần cổ thì nó không đỏ. Và nó phổ biến hơn. Loài này thì sống ở dưới nước, còn hoa cỏ cổ đỏ thì sống ở trên khô. Ý dạ. Này các bạn thấy không? Đó. Ây da, loài này cắn cũng rất là sung. Ây da. Này các bạn coi này, đây. Cái phần đầu nó sẽ có cái phần màu vàng ở phía bên dưới hai bên má. Cầm gần lên dễ bị cắn lắm. Thường rắn nó sẽ níu vào các cái chướng ngại vật đấy để nó tẩu thoát. Đây, các bạn thấy cái đầu không? Đó. Nó bò từ dưới lên này. Nằm ở gốc cây này, xong nó thấy anh pha đèn nó chui vô đây, xong nó tuyển nó nằm đó tới giờ luôn. Bình thường rắn thì các bạn nhẹ tay thôi, nhẹ nhàng thôi thì các bạn sẽ không bị cắn. Các bạn mà mạnh tay là các bạn dễ bị cắn lắm. Mình đang cố gắng để nhẹ nhàng để con rắn nó không có bị kích động, không có cắn mình nè. Nhưng mà con rắn nó sẽ chịu đựng cho đến lúc mà nó không chịu đựng nữa rồi nó sẽ cắn nè. Thường thì các bạn hay nhầm lẫn rắn hoa cỏ cổ đỏ với loài này ha. Loài này có một cái cỏ màu vàng nhạt nè. Đó. Nhìn cái phần cơ thể thì giống y chang luôn. Về cái
hình của vảy này, rồi cái cấu hình của vảy, rồi các cái rằn ở trên cơ thể nhìn cũng tương tự luôn. Nhưng mà khác là cái phần cổ ấy, không có một cái đoạn đỏ dài. Đó. Đẹp ha. Rắn ở trong môi trường thì tự nhiên rất là đẹp. Để mình zoom lại cái phần đầu này, các bạn sẽ thấy nhìn rất là giống rắn hoa cỏ cổ đỏ. Đó. Mặt cũng có cái phần hai cái phần đai từ phía bên cạnh mắt mà chẻ xuống dưới hàm bên dưới. Cái loài này thì mình nhớ là nó cũng là một loài có độc, nhưng mà độc ở đây là độc đối với ếch nhái thôi á, chứ không có nguy hiểm đối với con người đâu. Đây là cái phần cơ thể này. Đây là cái phần phổi này. Con rắn nó sẽ thở rất là mạnh ở đoạn này. Ê, từ, nhẹ nhàng thôi. Đừng để rắn nó kích động quá thì nó sẽ cắn mình. Đó, nhìn xung quanh đây là các bạn để ý sinh cảnh sống của con rắn này này. Đây là một cái vùng nước ngập sắp. Đây là các cái loại cây sống ngập nước này, cây nước cạn này. Bây giờ mình thả con rắn này đi ha, xong rồi mình đi tiếp. Hy vọng là từ giờ cho đến đêm sẽ tìm thấy một số loài bò sát hoặc lưỡng cư nữa để cho các bạn xem. Một đêm mình tìm được những cái loài bò sát lưỡng cư gì. Đó, con rắn nó bò đi rồi đó. Để mình đi theo xem có nhìn thấy nó không ha. Ý đâu rồi? Rắn lẩn trốn rất là tốt, nên thường các bạn thả rắn ra là các bạn sẽ thấy rắn bỏ đi liền, không kịp ấy đâu, không kịp tìm lại đâu. Nên thường các bạn mà muốn quay video hay là các bạn làm gì đó thì các bạn giữ con rắn lại, các bạn quay hết video đi rồi các bạn lại thả rắn ra ha. Đây là một số loại ráy đẹp ha, có cái kiểu hình lá rất là đẹp. Bây giờ cái thú chơi kiểng lá cũng rất là phổ biến. Đây là một cái loài ráy mà mình cũng rất là thích này. Lá này là lá bị vàng hay là bị đột biến đây. Rồi, anh Trung với anh Sĩ đi đằng trước kìa. Các bạn thấy không? Các anh ở rất là xa rồi. Đây, cái sinh cảnh sống của rắn ở đây thì nó sắp nước như này này. Ở đây có cua nữa này. Đó, cua này là cua suối. Cá này. Đây, đi lên coi các anh đang làm gì kìa. Lấy cây con này. Cây mây anh. Anh Trung đang lấy giống cây, đang thu thập cây giống. Thường các bạn hay hỏi là đi đêm có sợ ma không anh Trung? Đi đêm có tin vào chuyện tâm linh không? Nếu mà tin vào chuyện tâm linh thì đừng có đi đêm. Đúng rồi. Nói chung là khi mà đã tâm linh rồi thì khó đi ban đêm lắm. Bây giờ sẽ đi đến một cái con suối này. Suối ở đây thì không có sâu lắm đâu, chắc khoảng đến qua mắt cá thôi. Lộn, qua đầu gối. Suối này có nhiều loài chim bói cá đẹp lắm. Hôm nay buổi chiều mưa nên là bây giờ nước đang rất là đục. Lội xuống xem có sâu lắm không. Suối này có rất là nhiều cá, nhưng mà bình thường không mưa nước trong thì mới quay cho các bạn coi được. Còn bây giờ nước đục như thế này thì thua rồi. Này các bạn coi nè, nước tới nước tới qua đầu gối luôn. Lội như thế này là hơi sâu rồi đấy. Các bạn thấy không? Một số loại cây này là cây lộc vừng, sống ở bên cạnh suối. Vào cái mùa hoa ấy, hoa nó rụng xuống đỏ hết luôn. Bây giờ thì đang không có hoa. Bên này là mây. Đó, đi rừng thì mọi người hay hỏi là có tin về chuyện tâm linh không, thì thực ra là mấy anh em đi rừng thì cũng đều làm những cái công việc có chủ đích cả. Ví dụ như là anh Trung thì sẽ đi thu mẫu thực vật này,
để phục vụ nghiên cứu hoặc là một số dự án mà nuôi trồng loại thực vật gì đấy. Anh cẩn thận rớt cái đèn anh Trung ơi. Nuôi trồng một số các cái loại thực vật hay là dược liệu gì đấy thì sẽ đi thu các cái cây con ở trong rừng. Đến mùa thì các cái cây lớn sẽ rụng hạt xuống rồi là cây con mọc lên, thì sẽ đi thu những cái cây con nó về để gây nuôi. Chứ mấy anh em thì không có phá sơn lâm đâm hà bá, không có săn thú, không có chặt cây nên là cũng không có tâm linh. Đó, thường các bạn hỏi thì hôm nay cũng đang không có con gì để quay cho các bạn coi thì trả lời cho các bạn biết là như vậy. Thật ra có những chuyện nên đối với các bạn thì có thể là các bạn sợ, nhưng mà với mấy anh em thì cũng không có gì. Tại trước đây thì ở cái đoạn suối này nhưng một đoạn khác thì có một người bị tử vong, nhưng mà không biết nguyên nhân tại sao. Khi mà tìm thấy người đấy thì cũng không còn thịt nữa, chỉ còn xương thôi. Cách đây có mấy trăm mét thôi. Đó thì cái thông tin này cũng ít người biết, tại vì còn phục vụ công tác điều tra nữa nên là không có public, không có công bố cái thông tin đó ra. Nhưng mà cái chuyện đó cũng xảy ra cách đây mấy tháng rồi, gần một năm rồi. Nếu mà đi lên đầu đường các bạn sẽ thấy có một cái miếu nhỏ, thì cái miếu đó là để dựng lên để thờ những người mà người ta bị tai nạn mà không có rõ nguyên nhân á. Thì cái miếu đó là để ai mà đi qua mà có lòng á thì sẽ thắp nhang cho ai mà mất mà chưa có tìm được người nhà, người thân đó. Đó. Thành ra là mình cứ làm cái gì mình đúng, mình không có làm gì sai thì mình cũng không có ngại chuyện tâm linh ha. Chứ mình cũng không có đi phá phách, không có đi không có chửi thề ở trong rừng, rồi không làm cái chuyện gì mà nó hỗn hào là được. Tôn trọng sinh linh vạn vật. Ok vậy ha, mình tắt máy đây để lát nữa coi có gặp chim hay là gặp các loài động vật gì khác không, mình quay cho các bạn coi. Hello các bạn, đây là một bạn chim bói cá, tên là bói cá bồng chanh đỏ. Thì cái bạn này là một trong 5 loài chim hiếm nhất ở trong khu vực phía Nam Việt Nam. Đây là một trong những cái loài chim mà khó chụp nhất, tại vì cái loài chim này sống ở những cái khúc suối mà có nước chảy quanh năm này. Rồi cái loài này nó có tập tính lãnh thổ, mỗi một đoạn suối thì chỉ có một con chim bói cá bồng chanh đỏ sống thôi. Các bạn sẽ thấy là bạn này có một cái bộ lông rất là sặc sỡ luôn. Nếu mà đánh giá thì mình thấy đây là một loài chim mà gần như là đẹp nhất trong cái họ chim bói cá luôn. Trong họ chim bói cá thì có rất là nhiều loài, nhưng mà đây là một cái loài mà có cái kích thước không lớn lắm đâu, chỉ bằng khoảng tầm 12-13 cm tính từ mỏ cho đến đuôi thôi, nhưng mà màu của loài chim này rất là đẹp. Mình thì mình không thích cái bạn bồng chanh đỏ này cho lắm, tại vì bạn ấy ăn cả rắn luôn, ăn côn trùng. Trước mình có thấy một cái anh chụp chim kia chụp được hình con chim bói cá bồng chanh đỏ đang ăn một con rắn hoa cỏ cổ đỏ baby, rất là dễ thương. Thực ra nói là không thích, tại vì là mình thích rắn hơn là thích chim nên là mình nói như vậy thôi. Nhưng mà thực ra thì mỗi loài trong tự nhiên ấy, nó sẽ có chức năng, có nhiệm vụ riêng của nó. Ví dụ như là chim bói cá bồng chanh thì sẽ ăn rắn thì sẽ ăn ếch nhái thì sẽ ăn các cái loại côn trùng, và các cái loại côn trùng thì sống ở trên các cái đồng cỏ hoặc trong các khu rừng. Vì vậy nên là thường các bạn sẽ hỏi là rắn, chức năng nhiệm vụ của rắn là gì, rắn tồn tại ở trong tự nhiên có mục đích gì. Thì ra bất kỳ một loại động vật nào ở trên thế giới, trên trái đất ấy, nó tồn tại nó đều có ý nghĩa của nó hết, kể cả rắn luôn. Rắn thì có loài sẽ ăn chuột, có loài ăn côn trùng, có loài ăn giun, có loài thì ăn các cái loài rắn khác. Thì mỗi một loài hiện diện ở trên trái đất nó đều có ý nghĩa của nó hết. Vì vậy nên là các bạn thường hay đập rắn và các bạn hỏi là ý nghĩa của rắn tồn tại trong tự nhiên là gì. Khi mà rắn hay cắn người hay xảy ra những cái tai nạn như vậy ấy, thì cái việc mà đụng độ giữa các loài động vật với nhau
ở trong tự nhiên hoặc là các loại động vật đụng độ với con người ở trên trái đất thì cái vấn đề đó nó vẫn thường xảy ra. Và ví dụ như là có một cái loài gì đó mà phát triển đến một cái số lượng lớn thì cái vấn đề đó nó đều nan giải hết. Bây giờ con người sống rất là nhiều nơi trên trái đất, rừng thì sẽ bị thu hẹp lại, các cái khu dân cư thì sẽ mở rộng ra. Vì vậy nên các cái vùng tiếp giáp ấy, hoặc là người dân mà đi khai thác lâm sản ở trong rừng bị rắn cắn ấy, thì cái chuyện đó nó cũng dễ hiểu. Nên các bạn cũng khi mà các bạn xem xét một cái vấn đề ấy, thì các bạn sẽ xem xét nó ở nhiều cái khía cạnh khác nhau để cho mình có một cái nhìn nó toàn diện hơn ha. Đó là đối với người và rắn. Còn đối với chim và rắn thì nó cũng như vậy. Chim thì sẽ ăn rắn. Ủa, em tưởng con chim. Dạ, em tưởng con chim vừa mới bay. Này các bạn thấy không? Cái đoạn suối này chỉ có một con chim bói cá bầu chanh đỏ thôi. Lên đoạn trên kia nữa thì có thể mình sẽ gặp một con khác nữa. Nhưng mà chúng sẽ chia từng cái khúc suối ra để mà chia lãnh thổ. Và cái nguồn thức ăn nó sẽ được ổn định trong một khúc suối. Nếu mà có nhiều chim bói cá quá thì cái số lượng cá nó sẽ bị giảm xuống. Các cái loại côn trùng hoặc là rắn rết nhái thì nó sẽ bị giảm xuống. Còn khi mà các cái con chim này mà nó chia theo lãnh thổ như thế này á, thì cái số lượng thức ăn và cái số lượng chim nó sẽ được ổn định, nó sẽ được cân bằng. Vậy ha. Mình không thích bạn đâu đó. Bye bye. Đi tiếp các bạn ha. Đây là lần đầu tiên trong khoảng 15 năm mình mới thấy lại nấm mối. Cách đây 15 năm thì hồi đó ở nhà, lúc đó cũng nhỏ thôi, mười mấy tuổi thôi, là thấy thỉnh thoảng á, ở các cái bờ ranh có ổ mối á, ổ mối mà đã bị cũ rồi á, thì nó sẽ có nấm mối. Nhưng mà mười mấy năm nay thì mình không có gặp nữa. Đi rừng thì gặp rất là nhiều nấm, nhưng mà hôm nay mới gặp lại. Ở đây thì có 2-3 cây thôi, nhưng mà cũng hái cho các bạn xem là cái nấm mối ở trong tự nhiên thì nó sẽ mọc như thế nào. Ở trong rừng thì nấm mối nó cũng mọc vào sau các cái cơn mưa. Lúc nãy mình có nói với các bạn là hôm nay trời vừa mới mưa xong đó. Thì ở đây có mấy cây nhỉ? 2, 4, 5 cây này. Để mình hái cho các bạn xem một cây để cho các bạn phân biệt cho nó dễ đi ha. Ây da. Thường nấm mối khi mà mọc sau mấy tiếng là nó sẽ bung ra như thế này này. Thường ấy các bạn thấy nấm trứng gà ấy, thì nó sẽ mọc ngày hôm nay nó mọc nhú lên một tí, ngày mai mọc nhú lên một tí, ngày kia nhú lên một tí rồi bắt đầu nó mới bung ra. Nhưng mà đối với nấm mối ấy, khi mà nó mọc là nó sẽ bung ra liền luôn. Nên nếu mà các bạn mà gặp nấm mối trễ thì nó sẽ nở toe ra như thế này. Thường thì người ta khai thác nấm mối, người ta sẽ khai thác vào sáng sớm 4 giờ 5 giờ gì đấy để cho nấm nó vừa mới bung nhẹ ra thôi. Thì lúc đấy cây nấm nó đang còn rất là giòn, rất là cứng. Còn như cây nấm này này thì khi mà sử dụng làm thực phẩm thì nó sẽ bị mềm ra rồi. Thì người ta sẽ không ưa ăn cái cây nấm mà bị nở ra rồi bằng cái cây nấm mà nó đang còn chúm chúm. Đó, thì các bạn nhìn, các bạn chỉ cần cầm thôi các bạn đã biết là cái cấu trúc của cái cây nấm nó đã khác đi rất là nhiều rồi. Này. Đây là một cây nấm cũng không to lắm đâu. Nấm mối thì nó còn có thể to hơn nữa. Bên dưới thì các bạn để ý này, côn trùng nó sẽ nằm và nó ăn các cái lá nấm ở bên dưới. Đó. Thường thì cây nấm mối á, bên trên chóp này này nó sẽ sậm màu hơn, rồi cái phần viền nó sẽ sáng màu ra. Nhưng mà cái cây nấm này thì nó bị côn trùng ăn mất tiêu cái ngọn rồi. Tại vì ấy, cái máy quay nó không có rõ để cho các bạn coi được ấy. Khi mà cái ánh đèn nó chiếu ngược từ đây, từ trên kia xuống kìa, mình nhìn ngược lại ấy, mình nhìn thấy bào tử của cái cây nấm nó đang khuếch tán ở trong không khí. Tức là đây là cái phần cái khu vực sinh sản của cây nấm này. Nó sẽ buông các cái bào tử nhỏ ơi là nhỏ, nhỏ lắm luôn ấy. Xong rồi cái bào tử đó nó sẽ bay ở trong không khí, nó bay đi khắp khu rừng luôn. Hàng triệu chắc phải hàng tỷ bào tử bay trong nhiều giờ như vậy đó. Đó, bây giờ mình đang nhìn thấy bào tử nó đang bay ngược ra này. Đó, xong bắt đầu là nó sẽ rơi xuống rất là nhiều nơi trong khu rừng. Và sau đó khi mà cái hệ vi sinh này, hệ nấm rồi hệ tất cả mọi cái chất dinh dưỡng, tất cả mọi cái điều kiện mà nó đáp ứng đúng cái điều kiện của cây nấm này, thì cây nấm này bắt đầu nó mới mọc từ dưới đất lên. Từ cái bào tử đó nó sẽ phát triển và nó mọc thành cái cây nấm như thế này. Bào tử thì nó bay đi khắp nơi, nhưng mà có những cái vị trí ấy, thì nó có cái điều kiện thuận lợi
cho cây nấm này thì nó mới mọc thành cây nấm. Còn những cái bào tử mà nó bay và nó nằm ở những cái khu vực, những vị trí mà nó không thuận lợi á, thì cái bào tử đó nó sẽ bị hư đi. Thì đó là lý do tại sao mà có những khu vực thì mọc rất là nhiều nấm mối, nhưng mà có khu vực thì nó không mọc. Nó cần rất là nhiều yếu tố xung quanh để mà phát triển được ra một cây nấm như thế này. Ok vậy ha. Tại vì có ít quá nên là mình sẽ không hái về. Bây giờ đó là 12 giờ 41 phút rồi, rất là trễ rồi. Bây giờ mình sẽ đi ngược ra dọc con suối này khoảng tầm 500-600 mét nữa thì sẽ ra đến đường. Rồi mình sẽ lấy xe và mình sẽ đi soi một vòng nữa xem là có rắn hay là có cái loài gì thú vị nữa không, để mình giới thiệu cho các bạn xem. Sau đó mình sẽ trở về nhà, tại vì bây giờ cũng đã rất là trễ rồi. Ok vậy ha, đi tiếp ha. Lúc nãy khi mà nói với các bạn là nếu mà tìm được một cái con tắc kè bay nào khác mình sẽ giới thiệu cho các bạn đó, đó là mình nói chống chế thôi, nhưng mà rất là khó để trong một đêm mà mình có thể tìm thấy hai con tắc kè bay luôn. Nhưng mà không biết là hôm nay thời tiết như thế nào ấy, thuận lợi. Nói chung có những cái điều ở trong tự nhiên mình không thể nào mình giải thích được. Ví dụ như là có những thời điểm ấy mình đi 2-3 tháng luôn không gặp một con tắc kè bay nào hết, nhưng mà tối hôm nay nè, lúc nãy mới nói các bạn là hứa sẽ nếu mà gặp con tắc kè bay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn. Thì ngay đây có một con tắc kè bay to. Đây là cái kích thước mà trưởng thành luôn rồi. Để mình coi coi đây là con tắc kè bay được cái ha. Đây này, cho các bạn coi này. Đây là cái tư thế nằm ngủ của tắc kè bay. Bình thường ấy thì nó sẽ ngủ ở những cái cành rất là nhỏ, rất là mảnh như vậy này. Xong rồi con tắc kè bay nó nằm ở đây luôn, nhưng mà nằm đầu nó sẽ trúc lên trên, xong rồi đuôi nó thòng xuống dưới và nó ngủ. Còn con tắc kè bay này thì nó đang ngủ ở trên cây này các bạn. Ê à. Để bây giờ mình sẽ tiết lộ cho các bạn thêm một chi tiết nữa rất là thú vị. Tức là cái con tắc kè này nó còn có cả răng nanh nữa. Chờ mình một tí, tại vì hôm nay á mình đi hôm nay mưa nên là mình không có đem đủ máy quay đi để quay cho các bạn coi đâu. Mình chỉ đem một cái máy cầm tay thôi, nên là cái chất lượng video nó không được tốt lắm nha. Nhưng mà mình sẽ cố gắng để mình làm sao để mà mình cho các bạn thấy hết được cái vẻ đẹp của cái con tắc kè bay này nè. Đây, mình cho các bạn coi nè. Đó, các bạn thấy đôi cánh của con tắc kè bay này không? Tắc kè bay rất là xấu số nha. Ví dụ như là các cái khu vực ví dụ như là Phú Quốc này hoặc là Hà Tiên của Kiên Giang thì tắc kè bay bị phơi khô để mà ngâm rượu. Và người ta đồn thổi là tắc kè bay có tác dụng gì đó liên quan đến làm tăng cái nhu cầu, cái ham muốn của đàn ông. Nhưng mà trên thực tế thì không biết là cái tác dụng này đến đâu, nhưng mà cái việc sử dụng động vật hoang dã trong các bài thuốc thì nó ảnh hưởng đến tự nhiên rất là nhiều. Này các bạn coi này, con tắc kè nhỏ lúc nãy thì các bạn thấy là nó sẽ có cái màu cam phía bên dưới bụng đúng không? Còn con này thì nó sẽ là màu vàng nhạt này. Đẹp ha. Có một cái điều thú vị nữa là con tắc kè này nó có răng nanh nha các bạn. Này, để mình cho các bạn coi này. Ây da. Ui. Ây da. Ây da. Rồi, chảy máu luôn. Nè. Cái răng nanh rất là khó nhìn, tại vì bây giờ rất là khó để mà các bạn nhìn thấy được cái răng nanh của con tắc kè. Tại vì nó rất là nhỏ. Rồi phải do góc ánh sáng nữa thì mới nhìn thấy cái răng nanh được. Tại vì nó nằm hơi sâu ở phía bên trong nên là rất là khó để nhìn. Đó, máy thì cũng quay thấy rồi đó, nhưng mà để mình cố gắng coi. Chắc là rất là khó. Để khi nào mình dùng một cái máy ảnh và mình dùng một cái ống kính macro nữa đi để mình chụp cho các bạn thì các bạn sẽ thấy được cái răng nanh của con tắc kè này ha. Nè, đây là cái phần lưng của con tắc kè này. Đẹp dã man luôn. Đây là một cái loài động vật mà mình rất là quan tâm luôn ở trong rừng á. Ở trên thế giới thì hình như là có mười mấy loài đó. Bạn mình có vẽ một cái bảng của tất cả các cái loài tắc kè bay ở trên thế giới luôn, cực kỳ đẹp. Nè các bạn coi này. Các bạn hình dung là mỗi buổi sáng khi mà nắng lên á, rồi mấy bạn tắc kè bay này khi mà các bạn đi gáy á, các bạn sẽ banh cái phần cờ cổ ra, nhìn rất là đẹp. Nè, cho các bạn coi nè. Ây da. Ở cổ có một cái cờ màu vàng vàng này, các bạn thấy không? Đó, hay ha. Các bạn này bay rất là giỏi.
buổi sáng khi mà có ánh nắng mặt trời đó, các bạn tắc kè bay này sẽ bám ở trên thân cây ở các cái hướng nắng á, xong rồi phơi nắng, xong rồi banh cái cờ ra, xong rồi nhấp nhô, tại vì cái màu vàng tương phản đó nó sẽ gây chú ý cho tắc kè cái, và đó sẽ là cái dấu hiệu để mà tắc kè cái nhìn tắc kè đực ở những cái cây rất là xa, và khi mà đã xác định được mục tiêu rồi á, tắc kè đực sẽ bay sang cái cây đó và thu hút rồi tán tỉnh bạn tình của mình. Đây là một con tắc kè mà có cái kích thước trưởng thành rồi đó các bạn. Một số khu vực khác cao hơn, ví dụ như là Lâm Đồng á, thì có một cái loài tắc kè bay khác, nhưng mà mình chỉ có quan sát được cái loài tắc kè đó ở trên cây vào ban ngày thôi, thì mình chưa có đi ban đêm. Mình đi ban đêm rồi nhưng mà mình chưa có gặp, nói chính xác là như vậy nè. Đẹp ha các bạn ha. Ấy da, nữa rồi. Ấy da. Các bạn thấy không? Răng cực kỳ sắc luôn. Cắn tới đâu là bong da tới đó. Đó, bình thường móng tay mình cũng sạch lắm. Tại vì có mấy bạn kêu là trời ơi, làm video gì mà móng tay gì đen thùi lùi vậy. Thực ra bình thường trước khi mà đi vào rừng thì móng tay mình nó cũng sạch lắm, nhưng mà khi mà lăn lê bò trườn trong rừng á thì móng tay bắt đầu nó bị dính đất, chứ không phải là mình mình ở dơ nha. Thế bây giờ mình thả con thằn lằn ra ha, để mình coi tối nay có gặp loài gì khác không. 3 giờ sáng và đây là con rắn đầu tiên mà mình tìm thấy. Tại vì tối hôm nay toàn là gặp tắc kè bay thôi, gặp chim nữa. Và đây là cái con rắn mà rất là phổ biến ở cái khu vực này. Thường thì các bạn sẽ thấy rắn lục đuôi đỏ đúng không? Nhưng mà trong một cái nội dung trước mình có làm để mình cho các bạn xem một số các cái loại rắn lục đuôi đỏ có độc ở Việt Nam đó. Thì các bạn muốn xem chi tiết thêm về các loại rắn lục màu xanh mà có độc ấy, thì các bạn xem cái nội dung trước cũng được. Còn cái nội dung lần này thì mình sẽ nói về cái con rắn lục mắt ruby ha, con rắn lục mắt hồng ngọc. Đây là một con rắn mà mới tìm thấy cách đây khoảng 10 năm thôi, mới được đặt tên cách đây 10 năm thôi. Đây cho các bạn coi này. Rắn lục ruby ở trong tự nhiên ấy, thì nó sẽ nằm như thế này. Đây là cái tư thế mà đang chờ mồi của một con rắn lục ruby này. Thường các bạn hỏi là tại sao mình bắt rắn không cắn. Cắn chứ sao không cắn. Nó sẽ có những con mà rất là dữ, có những con thì rất là hiền. Thì đó là cái lý do tại sao mà có những con thì mình bắt nó cắn, có những con mình bắt nó không cắn. Các bạn thấy rồi đúng không? Ở trong tự nhiên thì con rắn nó sẽ nằm lên một cái khúc cây vừa với cơ thể của nó như thế này này. Cái phần cổ nó sẽ thu lại. Khi mà cơ thể nó thu lại như thế này đó, thì con thằn lằn nó sẽ chạy qua cái cây ở đằng trước kìa. Thì con rắn nó sẽ mổ và nó bắt cái con thằn lằn mà đi qua trước mặt nó. Thì khi mà chờ như vậy, con rắn nó sẽ phải đưa về một cái tư thế để mà có thể phóng ra đúng cái khoảng cách mà đến cái phần cái khúc cây ở đằng trước mặt đó. Đó là lý do tại sao mà nhìn vào một cái tư thế ở trong tự nhiên thì các bạn biết là con rắn nó đang giận dữ, hay nó đang chờ mồi, hay là nó đang ở trong một cái tư thế nào mà nó có bất lợi với bạn hay không. Thì bây giờ mình sẽ bắt con rắn này ra cho các bạn xem ha. Bắt bằng tay không luôn ha. Các bạn hay nói là anh ơi anh làm sao để rắn nó không cắn á. Thì rắn thì con nào nó cũng cắn ha, chẳng qua là mình tương tác với nó như thế nào. Ây da, tí thì ngã cắm đầu vào con rắn luôn. Mình tương tác với nó như thế nào để cho nó không cắn mình thôi ha. Hôm nay không có đem móc, hôm nay mình không có đem móc nên là mình lấy cái cây để mình móc con rắn ra nè. Này các bạn coi nè. Đẹp ha. Một con rắn lục mắt hồng ngọc cực kỳ đẹp luôn. Con này ấy, thường nó sẽ có một cái phần chỉ màu xanh dọc cơ thể này. Đẹp không? Đẹp không? Thường ấy thì con rắn con nó sẽ có cái màu cam. Khi mà nó lớn lên đến cái kích thước trưởng thành rồi ấy, thì nó sẽ chuyển dần sang màu đỏ. Thì ở mỗi một giai đoạn tuổi ấy, thì nó sẽ có cái màu khác nhau. Này các bạn thấy không? Con rắn nó luôn luôn ở trong cái tư thế mà nó có thể phóng tới nó cắn được. Tại vì khi mà mình nói chuyện thẳng với con rắn như này này, thì cái nhiệt từ trong cái hơi thở của mình nó sẽ tỏa ra. Con rắn nó sẽ cảm nhận được cái phần nhiệt đó. Đó các bạn thấy không? Con rắn nó sẽ tấn công mình theo cái hướng mình nói chuyện. Thì lúc nãy á, khi mà con rắn nó nằm ở trong tư thế chờ mồi thì mình bắt con rắn rồi. Bây giờ con rắn nó đang ở trong một cái trạng thái cảm xúc khác. Bây giờ con rắn nó đang rất là giận dữ đó, các bạn thấy không? Cái phần đuôi của con rắn này, đây sẽ là cái phần mà
cảnh báo cho chúng ta biết là cái giới hạn này là đủ rồi đó. Rồi sau bây giờ con rắn nó sẽ bỏ đi. Thì mỗi một thời điểm con rắn nó sẽ có một cái trạng thái cảm xúc khác nhau. Thì khi mà các bạn nhìn vào con rắn á, các bạn phải biết là con rắn nó đang ở trong cái tâm thế nào, đang ở trong tâm thế săn mồi. Thấy không? Cắn rất là nhanh ha. Các bạn nhìn cái đuôi này. Các bạn thường hỏi là ở Việt Nam có loại rắn nào rung đuôi như rắn đuôi chuông hay không? Thì đa số các loại rắn lục ở Việt Nam đều rung đuôi như rắn đuôi chuông luôn ha. Nè, các bạn coi nè. Mình muốn làm con rắn giận dữ đơn giản lắm. Các bạn nhìn nhé. Đó, mình chỉ cần thổi vào mặt con rắn thôi. Nếu các bạn muốn triệu hồi một con rắn độc thì các bạn chỉ cần thổi vào mặt nó thôi. Hoặc là các bạn muốn con chăn gấm ấy, hoặc con chăn đất mà cắn bạn ấy, các bạn không cần phải làm gì nhiều đâu. Các bạn cứ thổi vào mặt nó, các bạn sẽ mỏ của các bạn sẽ toàn là máu không. Còn đối với rắn độc ấy, nếu mà nó cắn vào mỏ các bạn ấy, thì mỏ các bạn nó sẽ sưng rất là to lên. Mỏ mình nó đã to sẵn rồi, nếu mà bị con rắn này cắn nó còn to hơn nữa. Là mình cho các bạn xem cái đặc điểm mà con rắn khi mà nó giận dữ nó sẽ rung đuôi nha. Đó, đẹp ha, cực kỳ đẹp luôn. Đẹp không anh Trung? Dạ, mắt vẫn đang còn cam, chưa có đỏ lắm. Đang nằm chờ mồi nguyên một buổi tối tìm thấy có một bạn rắn này. Ok, thôi bây giờ mình thả bạn rắn này đi ha. Muộn rồi, 3 giờ mấy sáng rồi ta. 3 giờ sáng rồi. Ok, tạm biệt, hẹn gặp lại. Các bạn thấy không? Khi mà con rắn nó hết giận dữ rồi nó sẽ bỏ đi. Đó. Cái dây leo này nó sẽ có 1 mắt này, 2 mắt này, 3 mắt này. Thì đây là những cái điểm tựa để con rắn nó có thể bò, nó đỡ toàn bộ cái cơ thể nó đi lên. Tiếp theo này, mắt thứ tư này, con rắn nó sẽ hướng được cái vị trí nào là cái vị trí tiếp theo để nó bò này. Thì mắt của các rắn ăn đêm ấy, thì nó sẽ nhìn rất là rõ trong môi trường thiếu sáng. Đối với các loại rắn ăn ban ngày ấy, thì thị giác của chúng phù hợp với cái cường độ ánh sáng cao hơn. Còn nếu mà ban đêm như thế này này, mình mà bật đèn mình chiếu như thế này thì con rắn nó sẽ bị vượt quá cái ngưỡng công suất mắt nó có thể chịu được. Nên cái phản ứng của con rắn nó sẽ khác so với các bạn chiếu đèn vào một con rắn ăn ban ngày ha. Ok, thôi nói nhiều chuyên môn quá nghe nhức đầu ha, lan man. Các bạn chỉ cần biết đây là một con rắn lục có độc thôi là được rồi. Còn các cái vấn đề liên quan đến hành vi tập tính đó thì nếu mà các bạn muốn bị rắn cắn thì các bạn cứ thử. Mấy anh em mình đang trên đường về. Đây là một con rắn khuyết Lào hay còn gọi là rắn sói. Đây là một trong rất là nhiều loài rắn sói ở Việt Nam. Cái loài này có cái màu vàng khi mà trưởng thành, còn vàng khoang đen lộn. Còn khi mà mới nở thì nó sẽ có cái màu trắng khoang đen. Còn đây là một con chưa trưởng thành nên là cái phần vàng nó đang chuyển tiếp từ màu trắng sang, nên là nó sẽ có cái màu vàng nhạt như thế này này. Nên là khi mà các bạn mà gửi hình để mà xác định tên của loài rắn đó thì các bạn gửi rắn trưởng thành thì mình sẽ dễ xác định hơn. Còn khi mà rắn nó đang còn nhỏ thì cái màu nó chưa ổn định nên rất là khó để mà xác định cái loài rắn đó là loài rắn gì ha. Thì cái việc mà xác định tên của một con rắn này nó phụ thuộc vào màu trên cơ thể trong cái giai đoạn phát triển nào nữa cơ. Nó cũng có nhiều cái yếu tố nó ảnh hưởng đến cái việc mà làm sao để xác định cho nó chính xác lắm. Nên các bạn chụp hình rõ một chút thì dễ xác định hơn. Bây giờ rất là trễ rồi. Xe rất là dơ. Toàn là đất không à, toàn là đất đỏ. Đây là một loài rắn rất hay bị chết oan, tại vì khi mà trưởng thành ấy, thì có cái màu vàng đen rất là giống với rắn cặp nong, cũng bị đập chết. Khi mà còn nhỏ ấy, thì có màu trắng đen thì nhầm sang rắn cặp nia, cũng bị đập chết. Nói chung là lớn hay nhỏ gì đều bị nhầm lẫn hết, đều bị đập chết hết. Cái phần sau của con này nó nhuyễn anh nhỉ. Con này khá là hoàn hảo.
không có bị tật lỗi, vảy cũng không có bị trầy xước gì hết, nên là lớn lên thì khối em chết. Bánh xe chỉ đi qua cách còn từng này. Tại vì nó nhỏ quá nên anh Sĩ không thấy. Em thấy chim trai em tưởng con gì? Các bạn thấy không? Mà buổi tối khi mà soi ánh đèn vào con rắn này này, nó sẽ có cái hiệu ứng trắng đen ấy, nhìn rất là bắt mắt, rất là dễ soi ban đêm. Thì như các bạn thấy rồi đó, thì các bạn vừa mới tham gia một cái buổi đi tìm các cái loài động vật sống trong môi trường tự nhiên, và thường thì tụi mình sẽ đi từ khoảng tầm 7 giờ tối cho đến khoảng 2-3 giờ sáng. Bây giờ là gần 3 giờ sáng rồi. Hôm nay thì gặp hai bạn tắc kè bay ha, rồi hai bạn chim bói cá bồng chanh đỏ. Thì các bạn có thể Google để biết thêm thông tin về các cái loài động vật mà mình tìm thấy ở trong một đêm. Còn các bạn mà có yêu cầu hoặc là có thắc mắc gì thêm về các cái hành trình mà mình đi vào rừng ban đêm như thế này thì các bạn có thể bình luận ở phía bên dưới. Mình sẽ xem là câu hỏi nào mà nó xuất hiện nhiều lần thì mình sẽ trả lời các cái câu hỏi đó ha. Bây giờ mình đi về đây. Tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các cái nội dung tiếp theo. Bây giờ là 3 giờ sáng. Xung quanh mình có rất là nhiều tiếng của các loài bò sát, lưỡng cư, côn trùng, tiếng nước rơi ở trên lá. Vừa mới mưa xong nên không khí rất là trong lành, rất là lý tưởng. Mình rất thích cái không khí ở trong rừng luôn. Tại vì ở trong rừng á, không khí rất là sạch. Thời gian vừa rồi ở nhà mình bị stress đó các bạn. Tại vì mình là một người rất là hay đi. Khi mà một thời gian lâu mình phải ở nhà như vậy thì cảm thấy rất là bức bí. Và cuối cùng thì cũng hết thời gian giãn cách, nhưng mà mình cũng hạn chế đi lại. Tại vì đi vào trong rừng thì mình sẽ không tiếp xúc với ai hết. Chỉ có mấy anh em ở trong cơ quan, trong khu bảo tồn hay đi thực địa, đi nghiên cứu thì mình tham gia các cái chuyến đi như vậy. Thì nó sẽ an toàn cho cả mình và cho cả anh em luôn. Ok vậy ha, các bạn cũng vậy. Các bạn cũng hạn chế đi lại, mặc dù thì đã hết giãn cách rồi nhưng mà cái nguy cơ thì nó vẫn có. Vì vậy nên là chúc các bạn và mọi người trong gia đình thật nhiều sức khỏe. Ok, tạm biệt các bạn.